ba Đức Chúa Trời là Đấng Thánh. Và những ai đến với Ngài hãy đến với Chúa. Cha ơi, giờ này cả hội chúng con đến với Ngài, chúng con muốn thưa với Ngài rằng chúng con cất tiếng ca, bởi vì chúng con nhận biết rằng Ngài là Đấng Thánh và chúng con tôn vinh danh Ngài trong giờ này. Come on, you can.
lòng chúng con muốn cúi xuống và dâng lên Cha lời tán dương, lời chúc tụng, vì danh Cha là danh cao sang và Ngài là đấng tôn nghiêm. Cha cao sang.
là chính Đấng đã dựng nên con người chúng con. Và Cha ơi, và chính Ngài đã ban con một của Ngài đến thế gian này và chết trên cái thập kỳ giá vì tội lỗi của một đời sống chúng con. Chúng con thưa với Ngài rằng, Cha ơi, Ngài yêu chúng con bằng một tình yêu vô đối. Ngài yêu chúng con dẫu rằng chúng con chẳng xứng đáng để được yêu. Cha ơi, giờ này chúng con cúi đầu trước mặt Cha, xin Cha thứ tha những lỗi lầm phi đuối của đời sống chúng con trong những ngày qua. Và chúng con này xin Cha thương xót Ngài ban thần của Jehovah ở cùng mỗi chúng con. Xin Ngài chữa lành mỗi vết thương trong lòng chúng con. Cha ơi, xin Ngài cho chúng con có một tình yêu giống như Ngài yêu chúng con, để cho chúng con chấp nhận nhau như chính Ngài đã chấp nhận chúng con. Cha ơi, bởi vì Ngài chấp nhận chúng con, dẫu rằng chúng con chẳng xứng đáng trước mặt Ngài, nhưng Ngài vẫn đem chúng con về. Thì Cha ơi, xin Ngài cho chúng con có một tình yêu với nhau, để chúng con sẵn sàng chấp nhận nhau, chúng con sẵn sàng nhìn nhau bằng ánh mắt yêu thương, bằng ánh mắt chan hòa. Và xin Ngài kéo lại chúng con gần với nhau hơn. Cha ơi, bởi vì nếu mà chúng con không yêu nhau, chúng con không hiệp một với nhau, thì chắc chắn chúng con sẽ chẳng làm gì được cho công việc của nhà Ngài cả. Nhưng chúng con tin rằng, nếu chúng con được ơn trước mặt Ngài, và thần của Ngài ở cùng chúng con, giúp sức cho chúng con, thì chắc chắn chúng con sẽ được ơn trước mặt Ngài, và chúng con sẽ làm sáng danh Ngài trong mỗi đời sống. Nguyện xin Cha ở cùng chúng con trong những ngày tới, để chúng con bước đi với Ngài bằng tình yêu thương của Ngài, và bằng tình yêu thương nhau. Chúng con dâng lời tạ ơn Cha. Chúng con nguyện xin dâng sự tôn quý, quyền phép vô cùng cho đến đời đời.